thanh niên may mắn nhất năm khi 6 lần tìm thấy quan tài và xương người khi tìm kho báu. Anh này đã quyết định vào một khu rừng hẻo lánh trong hành trình tìm kho báu của mình, mà không ngờ điều kinh khủng đang chờ đợi. Đang đào đất thì anh có cảm giác như vướng vào thứ gì đó. Anh ta bới đất lên kiểm tra thì thấy một cái xọ người, khiến anh hoảng hồn. Sau khi trấn tĩnh lại thì anh ấy tiếp tục đào, nhìn bộ xương xem, có vẻ như nó đang bị trói bởi dây xích, phải chăng đây là một vụ án mạng hay nhục hình? Không hề sợ hãi, anh ấy tìm xung quanh thì thấy được một hũ gì đó đặt trên đầu bộ xương. Bên trong hũ rất nhiều tiền xu và trang sức, đúng là thợ săn kho báu không bỏ bất kỳ thứ gì dù của người đã mất. Thay vì kê gối thì bộ xương này kê một dương kho báu dưới đầu, phải chăng có hàm ý gì đó? Tại sao anh ấy không sợ hãi khi phát hiện điều kinh khủng này, có khi là một vụ án mạng thì sao? Chàng trai này đã đi vào rừng cho hành trình tìm kho báu của mình. Rất may anh đã phát hiện được gì đó dưới lòng đất, để xem anh thấy gì. Trong lúc đào kho báu, anh ấy nói mình đã có dự cảm không lành. Anh ấy phát hiện thứ gì đó trông giống xương của bàn tay. Trên bộ xương này vẫn còn trang sức màu vàng. Anh chàng này thật can đảm khi dám đào hết lên, phải tôi chạy mất dép. Vì là một thợ săn kho báu, nên anh ấy quyết lấy hết những món đồ xung quanh bộ xương này. Trong một lần khác thì anh ấy lại tiếp tục tìm được một cái quan tài được chôn sâu dưới lòng đất. Ngay khi nghe có tiếng kêu từ máy dò kim loại, anh bắt đầu mở nắp quan tài để kiểm tra. Có vẻ như bên trong quan tài là một bộ xương khô. Anh này thật liều mạng. Nhưng máu liều có sẵn, anh quyết định lấy hết những món đồ trong quan tài. Anh ấy lấy được một thứ trông giống cây đèn thần. Anh ta còn lấy luôn cả những vòng cổ trên bộ xương khô, không biết nó có giá trị không nhỉ? Tháo luôn nhẫn của hài cốt, tôi cũng sợ anh lắm rồi. Có vẻ như tay của bộ xương đang cầm thứ gì đó. Một hũ tiền xu, có phải tiền cổ hay không? Nói chung đây là những món đồ gia đình chôn cùng để họ mang đi, nhưng anh vẫn lấy. Trước khi đến với lần tiếp theo nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Rảnh quá, chàng trai này đã vào rừng quay video săn kho báu bằng máy dò kim loại, không ngờ điều kinh khủng đang chờ. Vừa đào xuống được khoảng 1 mét thì thấy cái gì trắng trắng lòi lên. Bới một hồi thì nguyên một bộ xương, nhưng thanh niên không tỏ ra sợ hãi và tiếp tục tìm kho báu. Thanh niên kiểm tra lại một lần nữa cho chắc keo. Sao lại chôn nhiều chén, dĩa cùng với bộ xương thế này nhỉ? Vậy có thể đây không phải án mạng. Trên tay bộ xương có cái vòng, anh ấy lấy luôn mà không cần suy nghĩ. Đây nữa, mấy cái vòng này có lẽ của người dân tộc thiểu số. Sau đó anh ta lấy hết những món đồ được chôn cùng mà không dám đào sâu hơn nữa. Còn cái hũ này là hũ gì nhỉ? Cuối cùng anh ấy cầm cái xọ người lên cảm ơn và rời đi. Chàng trai này đã vô tình phát hiện một vụ án mạng khi đi dò kim loại dưới lòng đất. Khi máy phát ra tín hiệu, anh đào được một lúc thì thấy một con dao lòi ra. Ban đầu anh nghĩ là mô hình, nhưng khi cảm nhận đây thực sự là xọ người, tay chân anh bùn rùn. Có vẻ như con dao đã găm xuyên qua, thật là kinh khủng. Nhưng vì đồng tiền anh quyết định tìm xem có gì quý hay không. Có một sợi dây chuyền, có lẽ đây là một người phụ nữ. Bỏ xuống đi anh ơi, trông sợ vãi đái. Anh ấy tiếp tục tìm được một ấm trà, có khi nào trong trà có độc. Sau khi đào một hồi anh chỉ thu thập được 2 món, có lẽ video này sẽ là bằng chứng cho anh trước tòa. Trong lúc săn kho báu ở trong rừng thì anh này đã phát hiện có thứ gì đó dưới lòng đất. Đào được một lúc thì ngôi mộ đã dần lộ rõ, nhưng anh này không hề sợ mà còn kiểm tra xem bên trong có gì. Nguyên một bộ xương của ai đó, có lẽ họ đã nằm đây từ rất lâu. Anh ấy còn giơ tay ăn mừng, khó hiểu thực sự. Anh ta bắt đầu lục lọi ngôi mộ của người đã khuất. Chiếc đĩa bạc này liệu có giá trị không mà anh đánh đổi dữ vậy? Tiếp đến, nếu tôi nhìn không nhầm thì là một bình đựng nước người xưa hay dùng. Ở sát phần đầu anh ấy lấy được hộp nhỏ, có lẽ đựng gì đó bên trong. Bên trong là những mặt dây chuyền, nhưng nhìn còn rất mới.
Anh ấy còn liều mạng tháo cả vòng tay của bộ xương luồn cơ đấy. Trên cổ bộ xương còn có một sợi dây chuyền. Tại sao lại để một chén đựng tiền xu trên đầu của người đã khuất nhỉ? Phải chăng đây là phong tục?